do hồi nãy mình có công việc đột xuất cho nên mình phải tắt video nhé. Ok, bây giờ mình sẽ pha keo sữa ra. Mình sẽ múc nhiều một chút xíu. Mình cần phải múc nhiều một chút xíu. Mình sẽ để cái keo sữa ra đây, cho nước vào, mình làm ít thôi. Cứ khoảng một muỗng thôi, một muỗng canh. Cỡ khoảng một muỗng canh thôi nha các bạn. Bạn nào muốn làm nhiều, chơi nhiều thì chơi nhiều. Mình thì chơi ít cho nên mình sẽ làm ít thôi. Ok. Sau đó chúng ta sẽ khuấy đều lên. Mình sẽ cho các bạn xem rõ. Khuấy đều. Sẽ khuấy đều lên. Ôi trời ơi, cái máy quay. Khuấy đều. Cái này cho nước vô nhá. Các em cho một cái nắp này thôi, một hũ thôi, cho tới cái vạch này thôi nè, đó, cho tới cái vạch này là đó, nè, ok. Hồi này tới vạch này nha, cho vào. Chị dùng ATM cho nên là cho nhiều, chị sẽ cho nhiều cái ATM cho nên là chị sẽ cho gấp đôi lượng nước. Bạn nào mà dùng keo hồ hoặc là cái thủ động á thì các em cho bằng thôi nha, tránh trường hợp bị đổ nhiều nước. Khuấy đều. Đấy. Khuấy đều. Khuấy đều cả đều nhá. Khuấy đều. Nó không chưa tan nữa nè. Nó sẽ khuấy đều nhá. Nó sẽ ra một hỗn hợp như thế này. Thì hồi nãy chị cho rất là ít keo sữa, bây giờ nó ra rất là nhiều nha các em. Khuấy đều. Ok. Ok, chúng ta sẽ muốn làm bao nhiêu thì chúng ta đổ ra bấy nhiêu. Nếu như các em muốn làm đây chị thấy các em muốn làm nhiều á thì các em đổ ở đây nha. Hơi nhớt ấy. Chị sẽ cho các em thấy rõ trên background hơn. Đây. Để đổ ra vừa thôi, không nên đổ nhiều quá. Rồi đó. Thôi chúng ta sẽ làm thêm nhá. Ok. Giờ các em chị sẽ cho màu vào cho nó đẹp. Cho màu xanh lá cây đi cho nó đẹp. Chị rất là thích màu xanh lá cây. Chỉ còn khoảng một giọt thôi là được rồi. Rồi một giọt thôi. Đó, các em thấy rõ không? Một giọt nhá. Chị sẽ trộn lên cho nó lên màu, cho nó đẹp. Đó, nó rất là nhầy. Trời ơi, chưa dơ quá. Thì các em khỏi cần cho mùi cũng được. Bạn nào thích cho thêm thì có thể cho mùi nhá. Còn chị không thích cho mùi. Đó, cái màu nó cũng khá là đậm, không được nhạt cho lắm. Đó, nó cũng nhạt rồi đó. Nên các em cho activator vào. Các em cho vài giọt thôi, tại vì này là chúng ta cho nhiều thì nó sẽ bị cứng ấy. Nên các em lưu ý là cho ít thôi, một lần ít thôi, tránh trường hợp bỏ activator quá nhiều thì slime có thể bị cứng ấy. Ok, chị sẽ cho các em thấy rõ hơn. Đây. Đây chính là cái cục slime basic chúng ta mới vừa làm nè. Đầu tiên khi làm nó khá là cứng, sau một hồi chơi thì nó sẽ mềm ra rất là đẹp đấy. Ok. Đó, giờ chúng ta sẽ chơi từ cái cục base này nhé. Nó
khá là cứng cái em mà nó không có được dẻo. Không sao hết. Ok. Nó cứng quá vậy. Nó rất là giống Jelly Q slime luôn. Jelly Q luôn ấy. Nó rất là bở. Rất là kỳ. Chứ không hiểu sao mà nó rất là cứng luôn ấy cái mà. Đây chính là nó. Hình như là cái máy này hết dung được rồi đúng không ta? Sao mà không dung được vậy? Cái dung được không vậy? Không dung được, slime mà nó không dung được. Siêu đã luôn. Nhưng mà nó rất là cứng, nó không có được mềm và dẻo. Rất là buồn luôn. Do là chị cho nhiều Archway rồi quá nên nó mới cứng vậy đó. Nó cái em tránh trường hợp bị bỏ Archway rồi quá nhiều nhá. Chị đã lỡ cho khá là nhiều Archway rồi. Vì vậy cho nên nó không có được dẻo cho lắm. Đó. Giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm slime bằng có độ đựng đồ khuấy. Ok. Rồi xong rồi chúng ta sẽ review slime trước đi ha. Hôm nay thì chị sẽ restock slumber basic, hai là basic với một cái slumber thôi. Chị chỉ chị chỉ review hai loại đó thôi, tại vì rất vì hai loại đó thì chưa được ai mua hết. Đầu tiên là basic slime màu vàng chanh nó các em ạ, rất là nổi luôn. Màu vàng chuối đây là cái logo của shop chúng ta nè. Chị mới đi dán logo lại thì cái logo này nó to lắm, cái màu nó rất là xinh luôn đó. N Kid Shop đây. Chúng ta sẽ chơi thử butter slime ở đây thì nó rất là thơm, mùi chuối. Đây là butter slime nhá. Đừng bạn nào nói chị là mua của shop người khác thôi mà chèn chữ vô, không hề nhá. Đây là shop của chúng ta. Bạn nào mà đã mua slime ở shop này rồi đó, thì các em hãy comment cho những bạn mà chưa mua slime của chị mà hãy chửi chị nhé. Rất là nhiều luôn nè. Đây là butter mà chị làm bằng iso clay. Chị sẽ swirl nó lại cho các em xem. Nhưng mà swirl cái cục base bên này thì chắc chắn này nó rất là đẹp rồi. Phết nó cũng rất là đẹp. Đây chính là cục base, đây chính là cái cục bơ của chúng ta. Nhìn rất là đẹp đúng không các em? Và hãy đẹp cho một like nhé. Đây cái này nữa. Chị sẽ chia cái ánh sáng cho các em thấy. Nó đẹp lắm. Nó là một dạng bơ đấy, butter slime. Đó. Nó lại phết ra được nhá. Đừng bạn nào nói giả chị là cái này không phải là butter slime nhé. Một butter 100%. Ok, để cái máy quay lên đây. Quay tiếp. Hôm nay chỉ có một loại bơ và hai loại basic khác nhau, giống nhau nhưng mà màu nó khác thôi. Một cái thì cái này là mùi của Mỹ nhá. Cái mùi của butter này là mùi của Mỹ. Chị nhập trực tiếp từ Mỹ, chị sẽ swirl nó lại cho nó đẹp. Chị rất là cái cảm giác chơi butter mà swirl lại, bởi vì nó rất là đẹp luôn. Thì tên đây chính là em có một cái mùi chuối tươi á các em, mà chuối giống như là chuối mà chúng ta chưa phơi khô, chuối nó rất là thơm luôn. Em cũng có thể tạo bong bóng rất là dễ dàng đó, rất là đã luôn các em ạ. Chị sẽ swirl nó lại cho các em xem, để xem cái độ swirl. Đây chính là em có một cái thân hình rất là nhỏ gọn và được rất là nhiều bạn yêu thích. Đây là một cái dạng butter slime mà rất là nhiều bạn yêu thích luôn ấy. Còn đây là keo sữa mà hồi nãy chúng ta pha nè. Còn chưa, bây giờ chúng ta làm luôn ha. Ok, bây giờ chị sẽ cho màu ở trong này. Chị sẽ cho vào đây một cái ít activator, ít thôi, chưa có cho màu. Làm xong chị sẽ cho màu sau. Chị sẽ trộn lên. Đây là clip đầu tiên mà chị làm slime luôn ấy. Là cái clip đầu tiên mà chị hướng dẫn các em làm basic slime. Mốt thì chị sẽ hướng dẫn các em làm butter slime nhé.
Chiều nay thì chị sẽ quay luôn. Chiều nay thì chị sẽ mua đủ dụng cụ để chị chỉ các em làm butter slime. Ok. Nó sắp ra thành một cục basic slime rồi đây nè. Các em cho một lần một ít thôi, đừng cho nhiều như chị như giống hồi nãy nhá, thì nó sẽ cứng đấy. Các em khuấy thiệt là mạnh để cho nó đông lại. Đẹp chứ nè, nó gần đông như là một cục butter basic rồi đấy. Chị chơi butter cái gì chị cũng bóp chơi. Nó đông lại rồi cho nên chị sẽ dùng tay luôn. Nó cũng gần đông rồi này nè. Nó còn hơi nhão nhão một chút xíu. Thôi chị không hiểu sao mà mỗi lần chị làm basic á thì nó có bị nhão nhão, nhưng mà khi mà chơi một hồi á thì chị mới phát hiện là cái basic của chị nó chơi rất là đã luôn. Đây là lần đầu tiên mà chị hướng dẫn các em làm basic luôn á. Cũng là lần đầu tiên mà chị làm basic cho các em xem. Đây, nó nhão nhão nè các em. Các bạn thấy nhão nhão các bạn. Nó nhão nhão nhưng mà hiện tại thì nó đang rất là, nó nhão nhưng mà nó rất là mềm đấy. Nó giống như là xương sáo vậy. Ui, nó kỳ lắm, nó rất là kỳ. Nó không có giống như các loại slime mà chúng ta hay chơi đâu. Nó rất là khác luôn. Ok. Các em thấy kỳ không? Đó, các em thấy kỳ không các em? Chị đang có tin nhắn cho nên chị phải nhắn tin. Trời ơi. Ok. Chơi một hồi thì nó sẽ mềm lại thôi à. Tại nó đang rất là cứng luôn. Ok. Thế thì chúng ta sẽ chơi butter nhá. Chị rất là thích cái butter slime của chị luôn. Bạn nào mà chơi butter này rồi thì hãy comment bên dưới. Đó, đã có tin nhắn cho nên chị phải đọc. Chúng ta sẽ đọc nhá. Ok. Mặc dù vừa tin nhắn mà vừa đọc và chị vừa chơi slime. Thứ chủ nhật này chị sẽ làm một cái vlog, chính là ngày chủ nhật của Ngọc Hân Channel của Hân. Chủ nhật của Hân thì chị sẽ đi Kids City ở quận 7. Bạn nào mà đi Kids City rồi thì hãy giơ tay comment bên dưới cho chị nhé. Đây chị sẽ swirl nó lại thành một cái cục butter thật là đẹp cho các em xem. Thấy đẹp chưa? Chị làm chị rất là thích chơi butter luôn ấy. Butter chơi rất là sướng tay. Ok, vậy là video của chị đến đây cũng là kết thúc ở đây. Nếu các em thích video này hãy like, share và subscribe nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại các em ở video sau. Bye bye.